trái đất có thể sẽ nổ tung vào năm 2079 do một tiểu hành tinh đâm trúng. Theo các nhà khoa học, khoảng 62 năm nữa một tiểu hành tinh đường kính 30 mét được dự đoán có thể đâm vào trái đất gây ra thảm họa khủng khiếp nhất. Theo Long Room, một tiểu hành tinh 2012 TC4 có đường kính ước tính từ 10 đến 30 mét sượt qua trái đất hôm 12 tháng 10, ở khoảng cách 43.452 km, bằng 1/9 khoảng cách giữa trái đất và mặt trăng. Dù tiểu hành tinh không đâm vào trái đất trong lần này, các chuyên gia cảnh báo chúng ta có thể sẽ không gặp may như vậy trong tương lai. Trong lần tiểu hành tinh 2012 TC4 bay vào năm 2079, giới nghiên cứu dự đoán có thể tiểu hành tinh này sẽ va chạm với trái đất và khả năng điều này trở thành hiện thực là 1/750. Những lần tiểu hành tinh 2012 TC4 đến gần trái đất trong tương lai rơi vào các năm 2019, 2050 và 2079, trong đó vào năm 2019 và 2050, tiểu hành tinh sẽ bay qua hành tinh của chúng ta ở khoảng cách an toàn. Trái đất đang gặp nguy vì một tiểu hành tinh sẽ có thể đâm trúng vào năm 2079. Rudy Zergen, nhà phân tích phi vụ ở cơ quan vũ trụ châu Âu ESA, cho biết, hiện nay, chúng tôi biết tiểu hành tinh sẽ không đâm vào trái đất trong năm 2050, nhưng lần bay sượt qua đó có thể khiến tiểu hành tinh di chuyển chệch đi đủ để đâm vào trái đất năm 2079. Lần bay qua gần nhất của tiểu hành tinh 2012 TC4 mang đến cho cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA cơ hội để kiểm tra mạng lưới đài quan sát thuộc hệ thống phòng thủ hành tinh, để đề phòng tiểu hành tinh đâm trúng trái đất. Các nhà khoa học ESA theo dõi tiểu hành tinh to ngang một tòa nhà qua kính viễn vọng Very Large Telescope ở đài quan sát miền Nam châu Âu ở Chile trong suốt mùa hè năm nay. Hai đợt quan sát gần nhất vào các hôm 27, 31/7 và 5/8 cho thấy 2012 TC4 sẽ bay qua ở khoảng cách bằng 1/8 quãng đường từ mặt trăng đến trái đất. Theo nhận định của các nhà khoa học, nếu tiểu hành tinh 2012 TC4 đâm vào trái đất, nó sẽ gây ra thảm họa lớn hơn nhiều so với lần tiểu hành tinh rộng 18 mét nổ tung trên bầu trời thành phố Chelyabinsk ở Nga năm 2013. Nói tới những hiểm họa xảy ra với trái đất do các tiểu hành tinh đâm trúng, trước đó kính thiên văn vũ trụ hồng ngoại phổ rộng NEOWISE của cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA cũng phát hiện 97 vật thể mới trong hệ mặt trời và 10 trong số đó được mô tả là vật thể nguy hiểm tiềm tàng đối với trái đất. Theo đài Sputnik của Nga, trong số 97 vật thể vũ trụ chưa từng được biết đến này có 28 vật thể gần trái đất, 5 sao chổi và 64 tiểu hành tinh nằm trong vành đai tiểu hành tinh. Vật thể nguy hiểm tiềm tàng là các vật thể vũ trụ đường kính ít nhất 100 mét và quỹ đạo di chuyển trong khoảng cách 7,5 triệu km so với trái đất. Những vật thể nhỏ hơn sẽ tự phá hủy khi bay vào bầu khí quyển của hành tinh chúng ta, trong khi những vật thể nằm ngoài phạm vi trên sẽ không có khả năng đâm vào trái đất. Những vật thể này, đa phần là các tiểu hành tinh, đều có nguy cơ đâm trúng trái đất và gây ra một vụ tàn phá quy mô rộng lớn, thậm chí là ảnh hưởng tới toàn cầu trong vòng 100 năm tới. Kể từ thập niên 1990, số lượng vật thể nguy hiểm tiềm tàng ghi nhận được đã tăng lên 10 lần nhờ các hệ thống kính viễn vọng và trạm quan sát tiên tiến. Được đưa vào hoạt động từ năm 2009, tới nay NEOWISE đã xác nhận trên 35.000 vật thể mới ở trong hệ mặt trời, bao gồm hàng trăm vật thể gần trái đất. Dự báo tương lai, Isaac Newton dự đoán thế giới sẽ kết thúc vào năm 2060. Dự đoán của nhà khoa học vĩ đại Isaac Newton đã được phát hiện trong một tài liệu viết tay của ông. Các nhà khoa học mới đây đã phát hiện một tài liệu viết tay của nhà khoa học Isaac Newton có tiêu đề Jehovah Sanctus Annus. Trong tài liệu này, ông đã dự đoán thế giới hiện tại sẽ kết thúc vào năm 2060 và trái đất một lần nữa trở thành vương quốc của Chúa. Thế giới có thể kết thúc muộn hơn, năm 2060, nhưng tôi không thấy lý do cho sự chấm dứt sớm hơn, nhà khoa học nổi tiếng ở thế kỷ thứ 17 viết. Nguyên nhân khiến thế giới kết thúc được cho là do chiến tranh hạt nhân, biến đổi khí hậu và bất ổn chính trị. Dự đoán của Newton được tiết lộ trong cuốn sách mới xuất bản của nhà thiên văn học người Áo Florian Preistetter. Đối với ông, năm 2060 sẽ là một sự khởi đầu mới, có thể kèm theo chiến tranh và thảm họa, nhà thiên văn học viết Preistetter. Florian Preistetter cho biết nhà khoa học Isaac Newton tin vào các sự kiện tương lai đã được Chúa an bài. Sinh năm 1643, Isaac Newton được coi là một chuyên gia về thần học. Ông đã dành cả đời để nghiên cứu về Chúa và tôn giáo. Ông cũng là một nhà khoa học với nhiều phát kiến vĩ đại, trong đó có thuyết bạn bật hấp dẫn. Vào tháng 1 năm 2018, tạp chí Bulletin of Atomic Scientists điều chỉnh đồng hồ tận thế sớm hơn 2 phút và 3 giây so với dự đoán vào năm 2017. Nguyên nhân khiến thế giới kết thúc được cho là do chiến tranh hạt nhân, biến đổi khí hậu và bất ổn chính trị. Stephen Hawking cảnh báo con người nên rời trái đất trong vòng 100 năm. Ông hoàng vật lý thiên văn Stephen Hawking cho rằng con người cần phải chuyển qua một hành tinh khác ngoài trái đất để có thể sống sót. Stephen Hawking cho rằng, trong vòng 100 năm tới, trái đất sẽ đối mặt với nhiều vấn đề như bệnh dịch,
quá tải dân số hay va chạm với các tiểu hành tinh. Trong Expedition New Earth, phần mới của chương trình khoa học Tomorrow World trên kênh BBC, giáo sư Stephen Hawking cho biết, con người cần tìm một hành tinh khác để sinh sống khi 100 năm tới, trái đất sẽ rơi vào thảm họa của biến đổi khí hậu, sự va chạm của các tiểu hành tinh, bệnh dịch và bùng nổ dân số. Ở các tập khác, giáo sư Stephen Hawking cùng học trò của mình, ông Christoph Ganfard sẽ đi vòng quanh thế giới để tìm ra cách giúp con người có thể tồn tại ở không gian bên ngoài trái đất. Đây không phải là lần đầu tiên ông đề cập đến vấn đề sự sống của loài người trên trái đất. Tháng 11 năm ngoái, ông đã phát biểu tại Đại học Oxford rằng khả năng xảy ra thảm họa trên trái đất là chắc chắn trong vòng 1.000 đến 10.000 năm tới. Trước đó, chúng ta nên rời bỏ trái đất để bay lên không gian và tìm kiếm sự sống trên các hành tinh khác. Như vậy, sự kết thúc của trái đất không còn là sự kết thúc của loài người. Stephen Hawking cũng nhấn mạnh rằng việc phát triển mạnh mẽ của trí tuệ nhân tạo AI cũng có thể trở thành sự hủy diệt khi máy móc có thể vượt ra ngoài tầm kiểm soát của con người. Cuộc chạm trán với người ngoài hành tinh sẽ là thảm họa. Stephen Hawking, thiên tài vật lý người Anh nhận định loài người có thể sẽ nhận được tín hiệu người ngoài hành tinh trong tương lai nhưng cần thận trọng khi gửi lời phản hồi. Nhà vật lý nổi tiếng đã đưa ra lời nhận xét trong chương trình truyền hình Stephen Hawking Favorite Places. Ông đã sử dụng hành tinh ngoài hệ mặt trời là Gliese 832c để làm minh họa cho ý tưởng của mình. Gliese 832c cách trái đất 16 năm ánh sáng, mà theo Hawking có thể tồn tại sự sống. Ông nói hãy tưởng tượng cuộc chạm trán giữa loài người và người trên hành tinh Gliese 832c cũng giống như người bản xứ Mỹ gặp Columbus ngày xưa. Đó là cuộc gặp gỡ về một nền văn minh tiên tiến. Hawking cho rằng cuộc chạm trán đó cho kết quả không mấy tốt đẹp. Ông chia sẻ, nếu một ngày nào đó chúng ta có thể sẽ nhận được tín hiệu từ hành tinh kiểu này. Nhưng chúng ta nên thận trọng trong việc hồi đáp. Hawking cho rằng tốt hơn là chúng ta nên đi tìm và chủ động truyền tín hiệu tới họ. Ông nói có thể ở một nơi nào đó trong vũ trụ tồn tại cuộc sống thông minh hơn cũng đi tìm tín hiệu của chúng ta. Nhưng tốt hơn là chủ động bắt tay đi tìm người ngoài hành tinh. Chúng ta cũng là người ngoài hành tinh đối với họ. Chúng ta tiên tiến và chúng ta cần biết rõ về họ. Trước đây Hawking từng đưa ra cảnh báo về người ngoài hành tinh trong bộ phim tài liệu chiếu trên kênh Discovery năm 2010. Ông giải thích, tôi hình dung họ có thể sinh sống trên những phi thuyền khổng lồ sau khi dùng cạn mọi người tài nguyên trên hành tinh của họ. Những người ngoài hành tinh văn minh này có thể trở thành dân chuyên đi chinh phục và xâm lược bất kỳ hành tinh nào chúng bắt gặp. Sau đó họ sẽ khai thác để lấy nguyên liệu chế tạo nhiều tàu vũ trụ phục vụ cho cuộc sống di chuyển. Không ai biết đâu là giới hạn của họ. Theo Hawking, nếu một chương trình tương tự được người ngoài hành tinh áp dụng với con người, thì chắc chắn rằng con người sẽ gánh chịu hậu quả. Ông nói, chúng ta không hiểu rõ về người ngoài hành tinh, nhưng chúng ta hiểu loài người. Nếu nhìn lại lịch sử, cuộc gặp gỡ giữa con người và những tổ chức sinh vật kém thông minh hơn thường trở thành thảm họa cho đối tượng kia. Tương tự, cuộc chạm trán giữa nền văn minh có công nghệ cao và thô sơ đa phần sẽ mang lại kết quả xấu cho bên kém tân tiến hơn. Người ngoài hành tinh có thể phát triển trước chúng ta hàng tỷ năm nên họ rất mạnh và có thể coi chúng ta không khác gì vi khuẩn. Năm 2015, Hawking khởi động dự án kéo dài 10 năm tìm kiếm người ngoài hành tinh do Hiệp hội Hoàng gia Anh tài trợ. Dự án sẽ thu tín hiệu từ những ngôi sao gần trái đất bằng cách sử dụng kính viễn vọng mạnh. Hawking cũng đang tìm kiếm người ngoài hành tinh. Năm 2015, ông khởi động dự án kéo dài 10 năm nhằm thu tín hiệu từ những ngôi sao gần trái đất bằng kính viễn vọng mạnh với nguồn quỹ hỗ trợ từ Hiệp hội Hoàng gia London. Nội dung được thực hiện qua tham khảo nguồn tin từ International Business Times, IBM hoặc IBT, tờ báo điện tử được thành lập vào năm 2006 tại Mỹ. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.